La souris Raskin est grattée sur un rocher, risque sur le rocher escarpé, il s'est gratté et a fini dans une crevasse. En se grattant au rocher, il s'est gratté dans le trou. La roue du chariot s'est coincée dans l'argile. L'argile et le museau de l'âne s'est coincé dans l'argile. Dans la rue Charrette, passe un petit chien et passé un chariot et on leur a attrapé la queue. La voiture rouge roule sur la route de Akir. Je viens de vous faire un petit exercice un peu bizarre, un peu fort, un peu ennuyeux. Mais bienvenue à notre chaîne de podcast de Viti Rouge. Et voici la 8e épisode que je crois qu'il y a beaucoup de gens ont bien attendu cet épisode pour la prononciation du R. Xin chào các bạn, mình là chúng ta vừa mới nghe xong một đoạn rất là dài, rất lằng nhằng và nghe rất là chán và thậm chí là cảm thấy khó chịu trong tai. Nhưng mà xin chào mừng các bạn vừa đến với tập 8 của podcast Viti Rouge. Đây cũng có thể là tập mà có rất nhiều bạn mong chờ. Làm thế nào để có thể đọc được âm R trong tiếng Pháp? Vous pouvez aussi consulter notre site web www.vitirouge.com. Donc ça, il y a aussi un R. Các bạn có thể truy cập website vitirouge.com và các bạn để ý là trong chữ rouge thì nó cách đọc nó là phải rouge thì đã có âm R của tiếng Pháp. Et aussi notre recueil học đi thôi avec des explications en vietnamien, et vous allez aussi le recueil qui est formé avec un R. Và các bạn có thể tham khảo chủ ấn phẩm học đi thôi và các bạn nghe trong chữ recueil cũng có một chữ R. Như vậy chúng ta có một số từ. Donc dans la salutation, juste depuis le début, il y a aussi le mot bonjour. Il y a aussi le R, bonsoir, bonjour. Donc dans la salutation du français, il y a aussi le R. Chúng ta còn quên mất nãy giờ chúng ta chưa chào nhau bằng câu đơn giản nhất là bonjour. Nếu như bạn đang nghe cái podcast này vào buổi sáng và bonsoir nếu các bạn đang nghe vào buổi chiều. Như vậy bonsoir cho buổi chiều, bonjour cho buổi sáng, và cả hai từ đều có R. Alors ça fait beaucoup mal au cou, aux gorges. Et donc c'est mieux de vous apporter une bouteille d'eau avant de commencer cette leçon. Như vậy đối với âm R này thì nó là một trường hợp mà khi mà chúng ta đọc quá nhiều trong một tập như thế này thì các bạn có thể sẽ bị đau họng, đau cổ họng, rát họng. Và như vậy thì các bạn cần phải chuẩn bị cho mình một ít nước để chúng ta có thể bắt đầu bài học này. Et donc je vous conseille aussi de partager, de relire beaucoup de fois et de réécouter beaucoup de fois cet épisode, mais sans répéter trop, parce que il faut avoir de temps pour améliorer ce son, mais en même temps, si vous forcez à faire trop, donc ça fait mal beaucoup le gorge. Trong tập này đối với âm R này thì tất nhiên là các bạn nên nghe lại và nên đọc luyện lại nhiều lần, nhưng không nên là thực hành cái tập này xuyên suốt cả tập. Các bạn có thể chia nhỏ ra, các bạn có thể đọc âm R này lên hoặc đọc một câu, vài câu ở trong bài này, nhưng không nhất thiết là các bạn nên đọc nguyên vẹn cả cái bài này liên tục, bởi vì nó sẽ khiến cho các bạn rất là khó chịu về cổ họng. Même moi, quand j'essaye à vous faire cette leçon, j'hésite un petit peu. Donc j'essaye de faire et ensuite c'est un peu mal aux gorges et parfois même moi j'arrive pas à bien contrôler toujours une même force ou une même nuance correcte de ce son. Kể cả ví dụ như khi mà mình chuẩn bị cái tập này cho các bạn thì mình cũng đã phải luyện cái âm R này khá là nhiều. Và ví dụ như sau khi đọc khoảng đâu tầm 10 đến 15 phút thì thực ra là cũng có đau cổ và khá là mệt. Donc c'est pas la peine de forcer tout le temps, parce qu'il faut avoir de temps, je vous répète, il faut avoir de temps pour améliorer ce son. Đối với âm R này thì thực sự mà nói thì có thể trường hợp là ví dụ như các bạn điều chỉnh cái lưỡi của các bạn tương đối dễ. Như vậy có một vài trường hợp cái âm này khá là dễ để maîtriser, tức là để có thể làm chủ được nó. Tuy nhiên trong các trường hợp khác, nếu như các bạn cảm thấy âm R từ trước đến nay bạn cảm thấy nó khá phức tạp,
même après avoir regardé tous les détails dans les épisodes précédents, parce qu'il y a des fois je vous mentionne un petit peu sur la formation de ce son, hoặc là thậm chí là sau khi các bạn đã nghe qua các cái tập podcast trước mà các bạn có những cái chỗ, những cái chi tiết mà mình có nhắc tới một cách là tương đối ngắn gọn, nhanh chóng với âm R này, về cách cấu tạo của âm R này, mà các bạn vẫn có cảm thấy là âm R vẫn đang là một cái phần mà các bạn khó kiểm soát nhất, thế thì lại càng chứng tỏ việc là cái âm R này cần phải có thời gian để các bạn có thể làm chủ được nó, có thể cải thiện được nó theo thời gian, chứ chúng ta không thể nào làm trong ngày 1, ngày 2 được. Et donc dans certains cas, c'est mieux de faire un R normal comme le R en vietnamien. Trong một vài trường hợp nếu các bạn cảm thấy âm R này quá khó thì mình có một lời khuyên cực kỳ đơn giản cho các bạn là các bạn có thể bắt đầu với âm R trong tiếng Việt. Donc si vous prononcez R, nếu các bạn đọc âm R như thế thì các bạn cũng có thể bắt đầu tiếng Pháp với âm R đó. Et donc c'est pas de G, c'est pas je, c'est pas je. Voilà. Nhưng mà đối với âm R các bạn lưu ý một điều là đừng biến nó thành âm G, âm Z, âm J. Voilà, c'est tout. Pour une longue introduction, voilà, introduction, donc le R. Một cái phần giới thiệu hơi dài dòng và lòng vòng một chút, nhưng mà cái ngay chữ introduction il y a aussi le R. Cái chữ introduction mà chúng ta vừa mới đọc xong nó cũng có âm R. Le R peut-être il présente dans beaucoup de mots français et donc ça perturbe beaucoup les étrangers. Et donc vous êtes étranger mais il faut parler comment étranger. Ví dụ như chúng ta là người nước ngoài, nhưng khi các bạn nói với người Pháp tôi là người nước ngoài, je suis étranger, thì bạn thấy cái câu đó, cái từ đó nó đã có chữ âm R kẹp ở trong đó, và chúng ta đã cảm thấy là rất là khó để đọc được đúng cái chữ đó rồi. Comme ça. Bon, on va voir étape par étape, parce que le R ça relie avec d'autres sons. Si vous faites l'entraînement tout doucement avec quelques combinaisons un peu plus simples, peut-être ça vous aide à accéder ou à approcher à ce son un peu à la française. Trong bài này mình sẽ giới thiệu cho các bạn một số các cái âm mà gần và liên quan đến chữ âm R. Và như vậy thì chúng ta có một số các cái cách tiếp cận để khi mà chúng ta đọc đến chữ R thì chúng ta cảm giác là chúng ta có một số các cái vị trí đặt lưỡi và chúng ta có thể kiểm soát được tương đối phần nào, có thể hình dung ra được là trong trường hợp nào thì nó là cận âm và giúp cho. Alors bien assurez que vous avez une grande bouteille d'eau à côté de vous et on va commencer tout de suite cette leçon. Các bạn phải chắc chắn là bên cạnh mình có một chai nước lớn nhé, trong cái quá trình mà các bạn học theo phần phát âm của buổi này. Rồi sau đó chúng ta sẽ bắt đầu học bài. Alors tout d'abord on va essayer à faire une reconnaissance avec le L. Đầu tiên chúng ta sẽ phải nhìn nhận lại âm L trong tiếng Pháp. Âm L và âm R thì trên thực tế nó có một số các đặc điểm phát âm giống nhau. Tức là vì cái vị trí đặt lưỡi cuối cùng. Âm L, cái lưỡi của chúng ta sau khi đọc xong âm L đó thì lưỡi của chúng ta sẽ hạ xuống và nó nằm ở ngay phần chạm vào phần chân răng, cổ răng cửa phía dưới, hàm dưới. L và R. R thì âm R chúng ta cũng sẽ đặt lưỡi ở cái vị trí đó. Tức là cái đầu lưỡi của chúng ta sẽ chạm vào chân răng cửa dưới của hàm dưới. Ensuite ici c'est une combinaison de deux sons, de deux consonnes. Ở đây chúng ta là có một sự kết hợp của hai phụ âm fl, bl, gl, gl, bl. Như vậy âm đầu tiên thì nó sẽ nhẹ hơn so với bình thường. Bình thường chúng ta f, thì bây giờ fl. Như vậy âm cuối cùng chúng ta nghe được là l. Nhưng trước đó chúng ta có một âm f nhẹ. Trong trường hợp này, đối với âm f, âm p, âm c, âm l, âm g, âm b thì gần như các bạn giữ cố định cái hàm của mình. Tức là các bạn đặt tay ở ngay cổ, phần cổ giao với phần hàm, tức là để chúng ta cố định cái cổ của chúng ta lại, chúng ta giữ cái cằm lại và giữ để cho cái cằm mình nó cố định, tức là nó không bị nhích lên nhích xuống, hay là cái cơ hàm của chúng ta không có hoạt động quá mạnh. Và trong trường hợp đó sau đó chúng ta sẽ thấy là f. Khác với khi chúng ta đọc là f, chúng ta phải hạ hẳn cái hàm của mình xuống, nhưng đây là f. Như vậy đọc bằng nửa hàm trên. Fl, bl, p, không phải không phải mà bl, mím môi lại, gl, bl. Ensuite fl, bl,
gl, gl, bl. Fla, flo, fli, flu. Bla, blo, bli, blu. Gla, glo, gli, glu. Gla, glo, gli, glu. Bla, blo, bli, blu. Bla, blo, bli, blu. Gla, glo, gli, glu. Gla, glo, gli, glu. Bla, blo, bli, blu. Fla, flo, fli, flu. Âm fl thì chúng ta sẽ thấy là chúng ta đọc như kiểu là chúng ta các bạn cảm thấy cái miệng nó giống như cái con rắn hổ mang lúc nào cứ đẩy lưỡi ra đẩy lưỡi vào cứ âm pl thì chúng ta phải mím môi hẳn lại pl. Âm cl thì trong lúc chúng ta đọc thì chúng ta sẽ thấy là cái lưỡi của chúng ta nó sẽ có xu hướng là nó kéo giãn sang hai bên, hoặc là chúng ta sẽ hơi giống như kiểu là chúng ta nở nụ cười thật tươi và cười cl. Cái cơ hàm cơ má của chúng ta sẽ có căng lên. Gl thì âm gl của chúng ta thì cái miệng của chúng ta mở hé thôi, phải nói là một đường thẳng. Gl. Vì âm này sẽ giống như một cái người mà nói nhưng mà không để cho người ta thấy một cái kẽ răng kẽ miệng nào hết. Gl. Bl. Bờ này thì chúng ta không mím môi quá chặt, chúng ta sẽ chỉ là âm b một cách nhẹ nhàng. Bl. Bla, blo, bli, blu. Gla, glo, gli, glu. Gla, glo, gli, glu. Âm g và âm c thì chúng ta thấy là âm g chúng ta sẽ mở miệng nhỏ hơn. Bla, blo, bli, blu. Bla, blo, bli, blu. Nhưng chúng ta dùng sức nhiều hơn. Fla, flo, fli, flu. Un fl. Ensuite, vous avez des mots comme des composés en vietnamien. Chúng ta có một từ thực ra mot composé chúng ta dịch là từ ghép, chưa dịch là từ lấy được. Hoặc là cũng có một số các cái trường hợp là từ bình thường thôi. Nhưng mà ở đây mình muốn lấy cho các bạn một số các cái ví dụ liên quan đến là các cái cận âm với là âm r như g, l, g, r, l, g, r. Như vậy những cái âm này nó sẽ giúp cho chúng ta là trong việc điều chỉnh cái lưỡi ở một cái vị trí mà nó ít xê dịch hơn, nó ít bị biến đổi, và chúng ta dần định hình được, tức là cố định được cái lưỡi của chúng ta cho việc là đọc âm r này. Như là tiếng Việt chúng ta có các từ như gồ ghề, garu, gariga, gari, konguru là từ mượn từ nước ngoài, konguru, ro, rần, reng, gồ ghề, garu. Như vậy đọc âm r càng nhẹ đi. Garu, gariga, Gari, kanguru, guru, rara, reng. Alors, on s'approche au son précis du R. Như vậy trong cái quá trình chúng ta đọc một số các cái chữ này từ tiếng Việt. Ngoài ra chúng ta còn chữ kho khè âm khờ nữa. Kho khè âm khờ. Hoặc là cá kho khờ Khi chúng ta đọc âm khờ, như vậy chúng ta đọc bằng môi đằng trước, nhưng mà thì chúng ta gằn bằng cái cổ họng nữa. Bon. Ensuite, on va voir comment faire avec quelques combinaisons pour faire des sons français. Bây giờ chúng ta sẽ xem một số các cái cột bên cạnh là các cái cặp từ mà để giúp chúng ta tiếp cận gần với âm R nhưng mà bằng một số các cái âm tiết tạo lập bằng tiếng Pháp. Gala, gara, gaga, gara, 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 gaga, gara, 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 gara. Gara, kili, viri, kili, viri, kili, viri, kili, viri, kili, viri, kiri, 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 kili, kiri, kiri, kiki, kiki, kiri, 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 kiki, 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 kiri, kiri, lara, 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 liri, liri, loro, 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 les ré, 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 liri, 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 lara, lara, lora, lora, ri, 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 ra, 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 ga, ra, ra. Như vậy khi các bạn đọc chữ ga đi, sau đó các bạn đọc sang âm r sau, thì các bạn thấy là cái lưỡi mình nó sẽ cố định cái chỗ đó, ga, ra, và đằng sau chúng ta khào thêm một cái bước đằng sau nữa. Ga, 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 ra, ga, ra, ra, ra.
la ra, go ro, ra ri ré, ro ri ré, ro ri ra. Donc ça c'est un peu difficile. Vous pouvez écouter et vous trouvez que c'est un peu difficile de retenir des sons. Nhưng mà khi các bạn nghe mình đọc một số các cái từ nguyên bản thì sẽ cảm thấy là dễ. Nhưng ví dụ đọc các cái tập âm này thì các bạn sẽ thấy nó hơi lẫn lộn một chút. Và en fait, je ne vous conseille pas de faire tout, mais de choisir un couple qui vous inspire beaucoup, qui vous donne, et à votre avis c'est un bon exemple pour essayer à faire des sons du R. Như vậy trong trường hợp này các bạn sẽ tìm thử, đọc thử, và trong trường hợp này các bạn xem thử là đối với các bạn thì các bạn thấy cái cặp từ nào nó giúp cho các bạn cảm thấy là nó có liên tưởng hay nó gần với âm R nhất mà các bạn cảm thấy được trong cái quá trình nghe. Gala, gara, gara, gaga, gara, gili, viri, gigi, giri, lara, liri, loro, luru, lire, liri, lari, lora. Như vậy thường thì mình khuyên các bạn là các bạn nên đọc bằng hai cột đầu tiên và những cái trường hợp có âm G, âm G đi kèm. Chứ nếu mà đọc các cái âm mà ba âm R liên tục thì nó sẽ hơi khó. Nhưng các bạn sẽ phải gồng lưỡi rất nhiều và rất mệt. N'oubliez pas de boire quelque chose. Voilà, surtout de l'eau pure. Các bạn đừng quên uống nước nhé, và đặc biệt là nước lọc. Ensuite, maintenant on va faire la combinaison avec le R et d'autres consonnes. Bây giờ phức tạp hơn, chúng ta sẽ có những trường hợp mà âm R và các cái phụ âm đằng trước nữa. Donc ici c'est plus facile pour certains de faire fr, pr, gr, gr, br, vr, tr. Có thể dễ cho một số bạn là bắt đầu bằng việc đọc fr, pr, gr, gr, br, vr, tr. Et ensuite, si on fait le frigo, le frotte, prier, pratique, accro, accru, ri, grâce, probis, appris, vrai, devra, trier et trop. C'est un peu exagéré en même temps parce qu'on fait tout son R et ça fait mal à la tête. Je sais pas si c'est trop stupide de faire tout avec le R, donc ça fait très très mal à la tête. Mình sẽ không biết là có nên hay không và có hợp lý hay không cho các bạn khi mà đọc một lúc có rất nhiều chữ R. Bởi vì thứ nhất là từ việc là rất khó đọc, thứ hai là chuyển sang kể cả là chúng ta thấy nó rất là mệt đầu. Và nếu không thì các bạn tưởng tượng như là trong một cái bài mình đọc toàn chữ khờ bằng tiếng Việt. Tôi khờ khảo không kham nổi công việc. Tại exemple comme ça, donc khờ một lúc xong các bạn sẽ thấy nó g. Ah bon, maintenant on va faire FR, PR, BR, CR, GR, BR, VR, TR. Et on va voir. Alors chúng ta có frigo, fraude, prier, pratique, accro, accru, ri, grâce, probis, appris, vrai, devra, trier, trop, trier, trop, trier, trop. Dans certains cas, j'arrive pas à prononcer par exemple le R avec I, donc c'est un peu difficile. Ví dụ trong trường hợp của mình thì khi mình đọc cho các bạn thì thực ra trên thực tế mà nói phải thú thật là âm B, âm R và âm I chẳng hạn. Nhiều lúc mình sẽ bị mất cái âm R đó. Alors si vous faites bien le R, mais les autres sons ça ne fonctionne pas correctement, donc c'est pas dans une bonne application. Nếu như chúng ta có thể đọc được âm R đi, mà tất cả các âm tiết khác, các bạn hình dung các âm mũi và các cái âm khác, chúng ta đọc phát âm bị sai, thì thực ra thì cái việc đọc được âm R và đổi lại là tất cả những cái âm khác đều sai hết thì thực ra nó cũng chẳng có ích gì cả. Et donc dans certains cas,
C'est pourquoi je répète beaucoup de fois que ce n'est pas de faire trop beaucoup d'efforts dans un petit court de temps pour ce son et ça vous fait du mal. Các bạn không cần phải làm cái việc là nhồi nhét và thúc ép mình quá nhiều trong một thời gian rất ngắn để có thể kiểm soát được chữ R này thật là tốt và không bị sai bất kỳ một cái gì cả, trong khi tất cả những cái âm còn lại thì các bạn bỏ quên nó. Như vậy điều đó hoàn toàn không nên. Ensuite, si on a déjà une habitude de faire le R, par exemple bonsoir, bonjour, khi mà chúng ta đã có thói quen là bị gào khào cái âm R đằng sau, trên thực tế các bạn vẫn có thể nghe người Pháp đọc bonjour và chữ R rất nhẹ sau bonjour cũng được, chưa đến mức là chúng ta nói xong mà người Pháp không hiểu. Và tuy nhiên cũng có những trường hợp là chúng ta không đọc chúng ta không khào nữa. Par exemple, chanter, crier, danser, manger, savoir, devoir, prévoir, partir, ouvrir, définir, sentir. C'est-à-dire, ce sont le R qui se trouve à la fin des verbes, on ne prononce pas. Đối với trường hợp chữ R mà xuất hiện đằng sau các động từ, các bạn lưu ý ở đây, chúng ta nhìn từ dòng số 1 đến dòng số 3 màu đen và thấy các cái chữ cuối cùng, chữ R cuối cùng chúng ta không hề đọc nó, không đọc chanter, crier, danser, manger, savoir, devoir, prévoir, pratique, partir, ouvrir, définir, sentir. Donc c'est comme des sorcières. Đọc như thế thì chúng ta thấy là cái giọng chúng ta không khác gì phù thủy cả, và không ai đọc như thế. Chanter, crier, danser, manger, savoir, devoir, prévoir, partir, ouvrir, définir, tenir, sentir. Như vậy các bạn lưu ý trong việc là khi nào thì người ta sẽ khào và khi nào người ta không khào nha. Ensuite, nhưng mà ví dụ những cái chỗ màu đỏ thì các bạn thấy là âm R đó không phải là âm cuối cùng, âm E như là trong lý thuyết của buổi 2, buổi 3 chúng ta đã học. Ensuite, ouvre, mettre, perdre, naître, repartir, repartir, recommander, refaire, recréer, rédiger, ressentir. Như phía dưới thì chúng ta thấy âm R xuất hiện vr, dr, r ở đầu, hoặc là gr. Như vậy ở phía dưới thì trừ cái trường hợp nó đứng ở cuối thì chúng ta không nghe thấy nó nhiều lắm, và còn lại đằng trước thì chúng ta phải đọc nó lên. Et maintenant, il y a certains cas donc il faut ouvrir la bouche. Trong một vài trường hợp, đối với âm R này mặc dù nó đứng ở cuối nhưng chúng ta còn có thêm một cái tips rất là nhỏ nữa, đó là các bạn phải mở khẩu hình miệng ra thay vì là chúng ta đọc bằng cách là co cái miệng lại, co cái môi của mình lại. Nhưng trong trường hợp này chúng ta phải mở khẩu hình miệng ra bằng việc là ur, giống như con cua ra vào, con cua ra vào, con cua ra vào, con cua ra vào, và là con cua ra vào. Cura. Như vậy từ một lúc chúng ta sẽ thấy là từ tiếng Việt chúng ta đang chuyển sang tiếng Pháp rồi. Như vậy chữ cua ra, r, cour. Như vậy chúng ta cần phải mở miệng ra. En fait, ici je vais faire une fois plus lentement et vous pouvez imiter après moi. Bây giờ mình sẽ đọc cho các bạn chậm hơn cái đoạn này và các bạn sẽ nghe và đọc theo mình. Sur, thay vì là sur hay vì sur. Nếu mà đọc chữ u trong tiếng Pháp là u, miệng của mình nó dần như là chúm chím lại, và nó chỉ còn khi các bạn lấy ngón tay của bạn ấn vào cái môi dưới và nó chỉ còn đúng chỗ mà chúng ta ấn cái tay vào. Chúng ta ấn cái tay vào bên trong. Thế thì cái chỗ đó cái đó chính là cái khe nhỏ nhất và để chúng ta nghe được âm miệng chúng ta co lại hết cỡ. Nhưng bây giờ chúng ta không đọc sur, không ai đọc như vậy hết, hoặc là sur, không sur, mà chúng ta là sur, ou i a u, sur, bien sûr, assurer, ceinture, dur, purée, césure. Encore une fois, sûr, bien sûr, assurer, ceinture, dur, purée, césure, purée, dur, ceinture, assurer, bien sûr, sûr. Ensuite, ur. Bây giờ đến lượt là o u, là u a ur.
Bây giờ mới là ô nè, con cua của chúng ta nè. Cours, courir, cours, parcours, tour, retourner, amour, bonjour, gourmet. Cours, courir, cours, parcours, tour, retourner, amour, bonjour, gourmet. Nhưng mà chúng ta không amour, không mua như vậy, không mua bán. Nhưng mà chúng ta mở cái miệng chúng ta thô quá thì nó lại thành âm tiếng Việt mất. Mour, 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 mua, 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 mua. Cours, courir, cours, parcours, tour, retourner, amour, bonjour, gourmet. Ensuite, c'est le dernier cas. Tiếp theo chúng ta là trường hợp cuối cùng thì chúng ta có r, thay vì e là âm chúng ta khép miệng, âm ngắn. Nhưng mà r thì chúng ta có cảm giác là chúng ta bành cái miệng ra. R, la mère, chère, étagère, mère, écolière, sévère, faire, mère. Nhưng thực ra chúng ta cũng không bành đến mức là chúng ta chỉ mở rộng ra hơn một chút thôi. Tức là thay vì mère, chère, chúng ta không mở khẩu hình miệng thì sẽ rất khó đọc cho cái chữ này nó chuẩn hơn. Như vậy đó là một số các cái tips giúp các bạn là điều chỉnh cái khẩu hình miệng tốt hơn thôi. Mère, chère, étagère, mère, écolière, sévère, faire, mère. Et maintenant on va faire une petite phrase avec beaucoup de R. Bây giờ chúng ta sẽ thử đọc một số các cái câu ngắn thôi, nhưng mà có rất nhiều âm R đây. Bonjour, je suis Pierre, je suis à Paris, Paris. Có nhiều bạn đọc là Paris, hoặc là nhiều bạn đọc Paris, hoặc Paris. Thì thực ra tất cả các trường hợp đó đều không đúng cả, không đúng với tiếng Pháp. Je suis à Paris, je suis à Paris, Paris, Paris. Je suis à Paris, ri. Cuối cùng vẫn là R. Je mange du fromage, fromage et des fruits. Je regarde la tour Eiffel. Hoặc là một số người đọc nối sẽ là je regarde la tour Eiffel, je regarde la tour Eiffel. On joue de l'accordéon au bord de la rue. Nếu mà đi với R chúng ta đọc là or. Accordéon au bord de la rue. Aujourd'hui, je n'écoute ni la lettre d'amour, ni la vie en rose. Aujourd'hui, je n'écoute ni la lettre d'amour, ni la vie en rose. Xin chào các bạn, tôi tên là Pierre. Tôi đang ở Paris, tôi ăn phô mai và trái cây. Tôi nhìn cái tháp Eiffel, người ta chơi đàn accordion, đàn phong cầm ở bên đường. Hôm nay tôi không nghe bài Bức thư tình yêu, cũng không nghe bài Cuộc đời màu hồng. Ensuite, maintenant, vous allez voir, il y a beaucoup de phrases, il y a beaucoup de rouge, donc c'est-à-dire il y a beaucoup de R. Bây giờ chúng ta sẽ cảm giác như là chúng ta đang đau cổ họng lắm rồi, có rất nhiều đờm ở trong cổ họng. Và với một cái bài toàn màu đỏ như thế này, có nghĩa là chúng ta sẽ phải khạc rất nhiều lần. Henri est le grand frère de Robert. Mon père a une voiture rouge. Les Français parlent très mal anglais. Pourquoi cet ordinateur est si cher? Le boulevard est fermé pour des travaux. Le soir, je rentre chez moi vers 8 heures. Les bons livres de grammaire sont rares. Quand tu iras à Marseille, tu pourras prendre le train à la gare. Pierre travaille près du 3e arrondissement de Paris. Je pratique la guitare les mercredis et la trompette les vendredis. Henri est le grand frère de Robert. Mon père a une voiture rouge. Les Français parlent très mal anglais. Pourquoi cet ordinateur est si cher? Le boulevard est fermé pour des travaux. Le soir, je rentre chez moi vers 8 heures. Les bons livres de grammaire sont rares. Quand tu iras à Marseille, tu pourras prendre le train à la gare. Pierre travaille
près du 3e arrondissement de Paris. Je pratique la guitare les mercredis et la trompette les vendredis. Voilà, c'est tout pour cette leçon un peu compliquée. On vient de finir cette leçon et peut-être après avoir fait cette leçon, vous avez tendance de faire plusieurs R partout, n'importe quel mot. Đôi khi sau khi đào học xong bài này, chúng ta có xu hướng là tất cả các từ trong tiếng Pháp chúng ta đều nhét âm vào, thì thực ra điều đó cũng không nên. Và kể cả người Pháp thì cũng có những vùng người ta đọc âm R nhẹ hơn hoặc là âm R mạnh hơn tùy một số vùng, nhưng trên thực tế không ai mà cố khào cái âm R ra cho nó kiểu như là để phải chứng tỏ là tôi mới nói được tiếng Pháp. Non, ne fait pas comme ça. Et donc c'est pourquoi voilà, có những cái vùng thì âm R nó sẽ hơi nặng hơn và có những cái vùng thì âm R nó sẽ nhẹ đi một chút. Donc si vous avez déjà écouté Edith Piaf avec La vie en rose. Donc Edith Piaf, elle a une style un peu particulier de faire le R mais recoller beaucoup de fois. Ví dụ như đối với bà Edith Piaf, người hát La vie en rose, thì bà có một cái đặc điểm là khi bà hát âm R thì nó lại không phải là âm R mà nãy giờ chúng ta học, mà nó là âm R. Thì chúng ta sẽ thấy cái lưỡi của chúng ta rung rất nhiều lại. Bây giờ thì cũng không ai làm như thế. Donc dans la vie quotidienne, donc vous écoutez normalement le R comme les autres sons. Donc ça c'est pas quelque chose qui bloque toute la conversation. Trong trường hợp khi mà chúng ta đọc âm R bình thường trong cuộc sống hàng ngày thì các bạn đừng để âm R nó chặn hoàn toàn hay nó làm đứt đoạn hoàn toàn cái đoạn hội thoại mà các bạn có thể tiếp cận được. C'est le message le plus important que je vous laisse après cette leçon. Je ne dis pas de retenir tous les cas, d'essayer à faire correctement le R avec beaucoup de nuances un peu compliquées comme ça, mais de retenir des idées plus simples pour vous. Đối với âm R này, thứ nhất là các bạn cần thời gian, nhưng các bạn cần phải chọn cho mình những cái ý tưởng luyện tập đơn giản nhất, hoặc là dựa vào một số các cái gợi ý như các cái cặp từ trong phần đầu của clip mình có nói. En fait, je fais la pratique avec le R, avec le mot cara. Trước đây mình đã tập âm R này với việc là mình sử dụng cái từ cara, kim cương cara. Khi mà mình đi ngang một cái tiệm trang sức và người ta có cái hình minh họa cái viên kim cương ở trên đó, xong rồi thế là tự nhiên mình nảy ra ý định là bây giờ mình sẽ tập âm R như thế nào, và mình cứ đọc âm cứ cr cho đến một ngày thì mình cảm giác là cái lưỡi mình nó đang được điều tiết đúng hướng hơn, và mình nghe có cảm giác là bắt đầu cái chữ R này mình có vẻ như nó bắt đầu giống người Pháp hơn. Các bạn lưu ý là các bạn hãy chọn cho mình những cái ý tưởng đơn giản nhất đối với âm này, và các bạn đừng khiến nó trở thành một cái gánh nặng hay trở thành cái áp lực lớn nhất trong các bạn khi mà các bạn học phát âm tiếng Pháp. Cũng giống như khi các bạn học động trì động từ vậy, thì chúng ta cũng cần phải giữ cho mình một số các cái ý tưởng thật là đơn giản, thì chúng ta mới tiếp cận được với lại việc trì động từ một cách đơn giản thực sự. Còn nếu không thì các bạn sẽ thấy nó rất là rối. Comme ça, donc je vous souhaite une bonne semaine avec un commencement vers le R. Donc c'est un peu, ça ne donne pas de quelque chose à l'aise. Đối với việc là bắt đầu một tuần mới với âm R thì cho chúng ta có cảm giác nó không thoải mái lắm. Mais bon, parce que j'ai promis dans l'épisode précédent, donc je n'ai pas troqué ma promesse. Donc c'est pourquoi vous écoutez ce truc bizarre dès le premier jour de la semaine. Vì mình không thể nào thất hứa với các bạn được sau khi đã nói ở tập trước. Bon, je vous souhaite une bonne semaine. Reste en contact avec nous à travers des réseaux sociaux, Instagram, Facebook, ou par email, ou consulter notre site web www.vitirouge.com et notre recueil Học đi thôi. N'oubliez pas de nous suivre sur cette chaîne YouTube pour avoir des notifications pour les épisodes suivants. Au revoir, bye bye.